Ok chị ơi. Chị ơi, có ai nhà không nhỉ? Đây, có việc gì đây? Chị, Ơi, chị xem cho em cái máy này với. đâu mang Em vào đây để xem nào. bật mang không lên. Đâu đây đây chị xem. Chị sửa xong sơn lại một khoang cho em nhá. Đi xem màu gì? Sơn màu xanh đi. Đây em xem đi. Thích màu nào thì lấy. Thì chị sơn màu này cho em nhá. Ừ. Rồi chiều quay lại lấy máy nhá. Ok chị ơi, em lên đấy nhá. Ờ.
chú xong rồi đây, đến lấy của chị với nhá. Ừ. Chú sang rồi à? Bác em xong rồi chị. Đây xong rồi đây, chú thử cái xem nào. Ổn rồi đấy chị ạ. Mình chuyển lên chưa? Đây. Đây. Em về nhá. Ừ. Cảm ơn Lần nhá. sau có gì cứ mang sang chị sửa cho nhá. Ok chị.